Minh sát điện. Lên. Thánh nhân chi cảnh. Ngươi đã siêu phàm nhập thánh. Điện chủ, người của Minh sát điện bắt cóc phu nhân của ngài rồi. Được lắm, bọn chúng là đang ép ta vào trong. Vậy thiên hạ chúng sinh có liên quan đến vương mẫu ta rồi. Gửi vị trí cho ta. Dạ. Diệp Khuynh Thành, vợ của Vương Hạo. Đại nhân, sát thủ Minh sát điện. Khó trách Vương Hạo này lại lưu luyến quên lối về. Thiên hải đệ nhất mỹ nhân, quả nhiên danh bất hư truyền. Tất nhiên rồi, Diệp Khuynh Thành này có được địa vị như ngày hôm nay trong giới giải trí đại hạ. Ngươi nghĩ là nhờ diễn xuất của nàng ta sao? Chẳng phải là nhờ dung mạo của nàng ta hay sao? Nhưng đại nhân, người của Minh sát điện chúng ta không phải đã đi tìm Vương Hạo rồi sao? Võ thần điện điện chủ, thiên hạ đệ nhất bát. Ngươi nghĩ hắn dễ dàng bị đối phó vậy sao? Đã biết ta không dễ đối phó, tại sao còn đến nộp mạng? Vương Hạo, cho dù trước kia ngươi có oai phong cỡ nào, 3 năm trước ngươi trọng thương rời khỏi Võ thần điện, làm rể 3 năm, ta không tin ngươi còn chiến lực như lúc trước. Vậy ngươi thử đoán xem, ta đến đây bằng cách nào? Minh thập thất bọn chúng đã bị ngươi lấy mạng rồi sao? Đám hề nhảy nhót, ta muốn xử thì xử. Nhưng các ngươi rõ ràng biết thân phận của ta, còn dám đến nộp mạng. Ta không tin Minh thập thất đại nhân lại bỏ mạng trong tay tên phế vật này. Vương Hạo, cho dù ngươi có mạnh đến đâu, hiện tại điểm yếu nằm trong tay ta. Ngươi có thể làm gì? Kiếm đến. Ngươi không biết gì về sức mạnh cả. Điện chủ, nếu Minh sát điện đưa chiến thư cho ta, vậy ta đành phải ứng chiến. Ngươi hãy đưa nàng ấy về trước đi. Vậy ngài, ta muốn hỏi xem vị thị trưởng thiên hải này rốt cuộc là thế nào? Diệp gia Diệp Khuynh Thành là thê tử của ta. Thế nhưng vừa mới đây thôi, cô ấy đã bị người của Minh sát điện bắt cóc. Ngài là thị trưởng thiên hải, lại để Minh sát điện làm càn ở thiên hải. Ngài đáng bỏ mạng hay không đáng bỏ mạng đây? Bẩm đại nhân, xin hãy cho tiểu nhân một cơ hội chuộc lỗi. Đại nhân, tiểu nhân nguyện phối hợp với Võ thần điện tìm ra tàn dư của Minh sát điện ở thiên hải, và phó tá Diệp gia trở thành đỉnh cao quyền thế ở thiên hải này. Đại nhân, tiểu nhân tối nay nguyện vì đại nhân tổ chức tiệc đón gió. Đến lúc đó sẽ để tất cả các danh gia vọng tộc ở thiên hải đều đến dự, chiêm ngưỡng hào quang của đại nhân ngài. Đồng thời tiểu nhân còn sẽ để Diệp gia trong bữa tiệc này ngồi vào vị trí cao nhất của thiên hải. Nhân vật chính của bữa tiệc tối nay dĩ nhiên là Diệp Khuynh Thành. Tiểu nhân hiểu rồi. Tối nay không chỉ tất cả các danh gia vọng tộc ở thiên hải đều sẽ đến dự, mà cả những đạo diễn minh tinh hàng đầu của đại hạ cũng sẽ đến. Đến lúc đó Diệp tiểu thư sẽ trở thành nữ vương chân chính của đại hạ. Đại nhân đi thong thả. Diệp Kim Quốc, Lưu Mỹ Lệ. Cái đó, Trần Phi thiếu gia Trần gia. Khuynh Thành không sao chứ? Trần thiếu, mau ngồi đi. Không, Trần thiếu, ngài ngồi đi. Thật khách sáo. Đa tạ Trần thiếu quan tâm. Khuynh Thành nhà tôi tuy vẫn còn hôn mê, nhưng đã được bác sĩ khám rồi. Bác sĩ nói không có gì đáng ngại.
Cái đó, nói đi cũng phải nói lại, là ai đã cứu Khuynh Thành? Sao lại không ra mặt vậy? Để chúng tôi còn cảm ơn người ta chứ. Trần Thiếu, xem cậu nói kia, chẳng phải cậu cứu sao? Đúng rồi. Đúng. Coi đầu óc tôi này, tôi quên mất. Ba mẹ, đứng lại. Khuynh Thành thế nào rồi? Thằng phế vật nhà ngươi tới đây làm gì? Mẹ nói gì vậy? Là con cứu Khuynh Thành về mà, con đến xem cô ấy thế nào chứ sao? Cái gì? Khuynh Thành là do con cứu? Đúng vậy, thôi đi. Khuynh Thành rõ ràng là do Trần Thiếu cứu về mà. Hơn nữa, nếu thật sự là thằng phế vật nhà ngươi cứu, thì ngươi đã về khoe khoang từ lâu rồi, còn đợi đến bây giờ sao? Đúng vậy, bá mẫu nói đúng đấy. Vương Hạo, ngươi đã làm lỡ mất 3 năm của Khuynh Thành, còn bám giết lấy cô ấy không buông. Chẳng lẽ ngươi không có chút liêm sỉ nào sao? Chuyện nhà chúng tôi thì liên quan gì đến ngươi? Thằng phế vật nhà ngươi, nếu không phải tại ngươi thì Khuynh Thành có bị người ngoài Đàm Tiếu nói ra nói vào sao? Ngươi cái thứ sao chổi xui xẻo này, vậy mà còn dám nói Trần Thiếu. Cút ra ngoài cho ta. 3 năm nay vẫn luôn là ta âm thầm giúp đỡ cô ta. Với sự hiểm ác của giới giải trí, nếu không có ta, cô ta có thể leo lên được vị trí ngày hôm nay sao? Vương Hạo, ngươi cũng khoác lác quá rồi đấy. Ngay cả Trần gia chúng ta cũng không dám nói có thể nhúng tay vào toàn bộ giới giải trí đại hạ. Chỉ bằng ngươi sao? Thứ giống như con kiến hôi. Việc ngươi không làm được, không có nghĩa là người khác cũng không làm được. Ngươi câm miệng, đừng nói những lời nực cười như vậy ở đây nữa. Cút ngay cho ta. Ở đây không chào đón ngươi. Đây là nhà do Khuynh Thành mua. Ta là chồng cô ấy. Ngươi hình như không có tư cách đuổi ta đi thì phải. Mẹ ta không có tư cách này. Vậy ta có tư cách này không? Ngươi vừa nói gì? Vương Hạo, ta nghĩ ngươi trong lòng nên rất rõ ràng. Ta và ngươi ở bên nhau chỉ là vì hôn ước năm xưa của ông nội ta mà thôi. Mẹ ta nói đúng. Những năm này ngươi thật sự đã ảnh hưởng đến ta rất nhiều. Ta không biết đã phải chịu bao nhiêu lời gièm pha, nhưng mà ta chưa từng giận cá chém thớt với ngươi. Nếu như ngươi có thể luôn luôn vững vàng, có lẽ cho dù hôn sự này là một sai lầm, ta cũng có thể chịu đựng thêm. Nhưng ta không ngờ hôm nay ngươi lại dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Vương Hạo, ta thật sự quá thất vọng về ngươi. Những gì ta vừa nói đều là sự thật, hơn nữa rất nhanh sẽ thành hiện thực. Rất nhanh sẽ thành hiện thực. 3 năm rồi, Vương Hạo. Ta đã đợi 3 năm, nhưng ta không nhìn thấy một chút hy vọng nào. Hãy buông tha cho ta đi. Nghe thấy rồi còn không mau cút đi. Đừng ở đây như con ruồi vo ve làm phiền người khác. Ngươi dám đánh ta? Trần Thiếu. Vương Hạo, ngươi điên rồi. Ngươi có biết đắc tội với Trần Thiếu ở Thiên Hải thị này, ngươi sẽ không có chỗ dung thân. Chỉ bằng hắn ta, lão tử hôm nay nhất định phải dạy dỗ ngươi một trận. Trương phó quan tới. Trương phó quan, có phải là cánh tay đắc lực của thị trưởng đại nhân không? Sao lại đến nhà chúng ta? Không biết Trương phó quan đến Diệp gia chúng tôi là vì chuyện gì vậy? Diệp tiểu thư khách sáo rồi. Lần này ta đến là thị trưởng mời Diệp tiểu thư tham gia tiệc tối Lăng Tiêu hôm nay. Đây là thiệp mời. Tiệc tối Lăng Tiêu. Mời ta sao? Tiệc tối hôm nay là thị trưởng đại nhân đặc biệt tổ chức cho Diệp tiểu thư. Không chỉ toàn bộ danh lưu Thiên Hải sẽ đến, các minh tinh hàng đầu đại hạ, các đạo diễn hàng đầu cũng sẽ đến đông đủ. Sau đêm nay, Diệp tiểu thư sẽ trở thành thiên hậu đại hạ. Trương phó quan, không biết tôi có đức hạnh gì mà được thị trưởng đại nhân yêu ái thế này. Nhà họ Diệp các người có rồng bay cao vút chỉ là chuyện sớm muộn. Thị trưởng làm vậy cũng là mong nhà họ Diệp các người sau này khi đứng trên đỉnh kim tự tháp có thể giúp đỡ đôi chút. Nghe thấy chưa, đồ bỏ đi.
Cút ngay cho ta. Vô lễ. Trương phó quan, tại sao lại như vậy? Các ngươi đừng có tưởng rằng nhân trung long phượng trong miệng ta chính là nhà họ Trần này chứ. Nếu không phải nhà họ Trần chúng tôi thì còn ai xứng làm nhân trung long phượng nữa. Nhà họ Trần ở Thiên Hải có lẽ còn được coi là một thế lực, nhưng nếu đặt ở Đại Hạ thì còn chẳng bằng con kiến. Hạt cát giữa biển cả, thị trưởng đại nhân làm sao để vào mắt? Chẳng lẽ nhà họ Trần các ngươi thấy Trần gia ngay cả thị trưởng cũng không đáng để vào mắt? Không. Xin Trương phó quan nói rõ, nếu không phải nhà họ Trần, vậy còn có thể là ai mà lại có quan hệ mật thiết với nhà họ Diệp chúng tôi như vậy chứ? Trần Long nhà họ Diệp, đến từ Võ Thần Điện. Ý của Trương phó quan là nhân vật lớn của Võ Thần Điện đã để mắt tới con gái út nhà tôi rồi sao? Gần như vậy. Thư mời ta đã đưa tới, sẽ không làm phiền nữa. Đi thôi. Trương phó quan đi thong thả. Trương phó quan. Vương Hạo, lời Trương phó quan vừa nói hẳn là ngươi đã nghe rất rõ rồi. Sau đêm nay, ngươi và ta sẽ là người của hai thế giới. Tuy nhiên, chúng ta từng là vợ chồng. Ta mong chúng ta vẫn có thể tốt đẹp đường ai nấy đi. Trong thẻ này có 5 triệu. Ký vào đây. Thẻ này chính là của ngươi. Vậy ngươi nghĩ Vương Hạo ta 3 năm nay chỉ đáng giá 5 triệu thôi sao? Đây là cô ta trả lại cho ngươi 5 triệu. Nếu là ta một xu cũng sẽ không cho ngươi. Sao, ngươi muốn ngồi đó mà hét giá hả? Hay ngươi nghĩ nhà họ Trần các ngươi có thể nhảy nhót trước mặt ta sao? Vương Hạo, ngươi im miệng cho ta. 3 năm nay, nếu không phải vì ngươi, ta làm sao có thể nỗ lực như vậy mà vẫn cứ lẹt đẹt ở tuyến 3. Bây giờ ta có cơ hội như thế này, ngươi đừng hòng làm hòn đá cản đường ta. Ký nhanh lên. Ta nói cho ngươi biết, nếu không phải ta âm thầm nâng đỡ, chỉ với diễn xuất vụng về của ngươi, đừng nói là tuyến 3, ngay cả tuyến 30 cũng không đạt tới. Ngươi, thôi vậy, nếu các ngươi đã tự tin như vậy, vậy ta sẽ cho ngươi xem, sau khi rời khỏi ta, nhà họ Diệp các ngươi sẽ trở thành cái dạng gì, còn ngươi, Diệp Khuynh Thành, sẽ ra sao. Khuynh Thành, nàng đừng nghe lời tên phế vật này. Ngày mai ở buổi tiệc, nàng hãy thể hiện cho tốt. Các nhân vật nổi tiếng đều sẽ đến, ta cũng sẽ đi cùng nàng. Đa tạ Trần thiếu. Đúng rồi, lát nữa đừng tiết lộ thân phận của ta. Đã rõ. Đại nhân, để tôi giới thiệu cho ngài, vị này là Tam Tề Ảnh hậu Đại Hạ, Đại Mật Mật. Xin chào. Rất hân hạnh được biết anh. Khuynh Thành tỷ, chị nói xem, người kia có phải là phu quân của tỷ không? Hắn ta làm sao lại đến đây? Khuynh Thành tỷ, tỷ nói xem, tên phế tế này làm sao vào được đây? Sao còn ra vẻ ung dung tự tại như vậy? Nếu để vị đại nhân của Võ Thần Điện biết được, thì cơ hội tối nay coi như tiêu tan rồi. Vương Hạo, ngươi đến đây làm gì? Diệp tiểu thư, ngươi đây là giám đốc Lưu, ngươi đây là tắc trách rồi. Vương Hạo làm sao mà vào được yến hội này? Có phải là dùng danh nghĩa của ta? Ta cần gì mượn danh nghĩa của ngươi? Ta đến đây đương nhiên là vì được mời. Yến tiệc hôm nay chỉ có nhân vật đỉnh cấp Thiên Hải và minh tinh hạng nhất Đại Hạ cùng đạo diễn mới được vào. Ngươi nói ngươi có thiệp mời, thật nực cười. Vương Hạo, ta biết ta ly hôn với ngươi, ngươi rất đau khổ, nhưng mà nếu ngươi vì thế mà phá hỏng đại sự của ta hôm nay, ta sẽ càng xem thường ngươi. Ta cũng sẽ triệt để đặt ngươi vào thế đối đầu với ta. Diệp tiểu thư cũng quá tự tin rồi đấy. Điện chủ, đôi vợ chồng này đang làm cái trò gì vậy?
Diệp tiểu thư, cô hiểu lầm rồi. Vương tiên sinh quả thật là nhận được lời mời nên giám đốc Lưu. Tôi biết anh đang lo lắng cho tôi, nhưng tôi muốn nói với anh rằng tôi và Vương Hạo đã ký thỏa thuận ly hôn. Tôi và hắn đã không còn bất kỳ quan hệ gì nữa, nên anh không cần phải bận tâm đến tôi. Ta đây rất mong chờ cuộc gặp gỡ tối nay. Tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Giám đốc Lưu, tôi cứ tưởng anh giới thiệu cho tôi vị công tử nào cơ chứ. Rốt cuộc thì lại là tên ở rể nhà họ Diệp à? Biết thế này, tôi đã chẳng bắt tay. Nếu tôi là anh thì phải lập tức cuốn xéo đi cho rồi. Dù sao thì anh ở đây cũng chỉ khiến Khuynh Thành tỷ mất mặt thôi. Anh dám đánh tôi? Triệu tỷ, cô xem, hắn dám đánh tôi kìa. Để tôi xem nào. Diệp tiểu thư, người này là chồng cô phải không? Hắn ta đánh tiểu kỳ ra nông nỗi này. Bữa tiệc tối nay tuy là do Thiên Hải thị trưởng tổ chức cho cô, tuy cô được nhân vật lớn của Võ Thần Điện để mắt tới, nhưng cô làm vậy có phải nên cho tôi một lời giải thích không? Triệu tỷ, tôi đã nói rồi, tôi và Vương Hạo đã ly hôn. Bây giờ hắn ta làm gì cũng không liên quan gì đến tôi. Nếu đã vậy thì để tôi xử lý. Được, lên. Triệu tỷ, hiểu lầm rồi, chắc chắn là hiểu lầm rồi. Giám đốc Lưu, anh chỉ là một con chó bên cạnh Viên thị trưởng thôi. Triệu gia ta là đệ nhất gia tộc Thiên Hải, ngay cả Viên thị trưởng đối với Triệu gia ta cũng phải khách khí. Anh mà cũng dám cản tôi. Triệu tỷ, không phải tôi muốn cản cô, mà là Vương tiên sinh thật sự được mời đến tham dự dạ tiệc. Người có thể đến dạ tiệc này đều là kẻ giàu sang quyền quý. Vương Hạo này nếu chỉ là ở rể nhà họ Diệp, chắc hẳn Viên Điển Chính sẽ không đưa riêng cho hắn một tấm thiệp mời. Chẳng lẽ hắn còn thân phận khác? Anh ta có thiệp mời, lấy ra xem nào. Đại nhân, tiểu nhân biết ngài không muốn lộ thân phận, hay là lấy thiệp mời ra bịt miệng bọn họ lại. Chỉ bằng tấm thiệp mời giả này, tên phế vật nhà anh gan cũng lớn quá nhỉ? Sao lại nói vậy? Thiệp mời của chúng tôi đều có viền màu lam, còn của anh là màu vàng. Anh còn dám nói đây là thật sao? Những gì nên giúp ta đã giúp rồi. Vương Hạo, người tự lo liệu lấy. Triệu tỷ, Trần thiếu, sao vậy? Chẳng lẽ người muốn bảo vệ hắn? Tôi muốn bảo vệ hắn? Đùa gì vậy? Chỉ là tôi có một yêu cầu nho nhỏ. Vậy đi, hôm nay người chọc giận Triệu tỷ tôi, phế hai chân ngươi là chắc chắn rồi. Nếu ngươi liếm sạch giày của ta có thể cầu xin Triệu tỷ. Trần thiếu, thì ra ngươi có ý này. Nói sớm đi, cái thể diện này ta vẫn phải nể ngươi. Bảo ta liếm giày, ngươi xứng sao? Vương Hạo, ta biết ngươi cứng miệng, nhưng ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi buộc phải liếm. Không muốn cũng phải liếm. Triệu tỷ, tôi muốn mượn người của cô một chút. Vương Hạo, ta biết ngươi rất giỏi đánh nhau, nhưng ngươi nghĩ giỏi đánh nhau có tác dụng sao? Ngươi nghĩ hôm nay ngươi còn có thể ra khỏi cửa đại sảnh này sao? Trần thiếu gia, nhân lúc sự việc chưa phát triển đến mức không thể thay đổi, hãy cẩn thận lời nói. Giám đốc Lưu, tên phế vật này cho ngươi lợi ích gì mà ngươi hết lần này đến lần khác banh vực hắn? Ta ngược lại muốn biết, lát nữa khi Viên thị trưởng đến, ngươi giải thích với ông ta thế nào? Ngươi lùi xuống trước đi. Bọn người này lại dám chán sống mà đi khiêu khích điện chủ đại nhân. Thiên Hải này xem ra phải thanh tẩy rồi. Vừa rồi là ngươi nói ta không ra khỏi cửa này được, phải không? Ngươi nói ngươi một tên phế vật đến đây 5 lần 7 lượt đàn áp hai đại gia tộc Thiên Hải thị. Phế hai chân ngươi đã là nhân tử lắm rồi. Ngươi không biết ơn. Ngươi nói ngươi đáng bỏ mạng hay không đáng bỏ mạng? Quả thật đáng bỏ mạng. Được, vậy ngươi tự kết liễu tạ tội đi. Ta nói là ngươi đáng bỏ mạng. Ngươi có phải đang chán sống không? Nếu ta không nhớ lầm thì Võ Thần Điện cấm bất kỳ ai mang theo vũ khí. Tốt, ta nghĩ những vị ở đây hẳn là cũng sẽ không nói ra ngoài chứ. Trần thiếu nói đùa rồi. Người hôm nay làm vậy là vì danh dự Thiên Hải, dương danh chính khí. Chúng ta ở đây sao có thể truyền ra ngoài? Đúng vậy, Trần thiếu, tên tiểu tử này dám khiêu khích toàn bộ Thiên Hải danh lưu chúng ta. Người nhất định phải vì chính đạo Thiên Hải danh lưu chúng ta lấy mạng hắn. Thấy chưa?
Mọi người đều thấy ngươi đáng bỏ mạng. Chỉ nhược chiến thần đến. Chỉ nhược chiến thần là vị chỉ nhược chiến thần của Võ Thần Điện sao? Ngoài các vị chiến thần của Võ Thần Điện ra, bên ngoài ai dám tự xưng là chiến thần? Nếu nàng đến, nàng cũng thần bí như vị đại nhân kia. Chẳng phải là nói để ý Diệp Khuynh Thành là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chúng tôi bái kiến chỉ nhược chiến thần. Bái kiến điện chủ. Cái gì? Sao có thể? Tên phế vật này sao có thể là điện chủ Võ Thần Điện? Ta vừa rồi lại muốn phế hai chân điện chủ đại nhân. Thiên Hải Thị lũ không biết nhìn người này, hết lần này đến lần khác chọc giận đại nhân. Đại nhân có muốn đem Thiên Hải Thị tẩy trần lại không? Vừa rồi ngươi bảo ta quỳ xuống liếm giày cho ngươi, còn nói muốn lấy mạng ta. Ta dùng lời lẽ sỉ nhục ta, chĩa súng vào đầu ta. Phạm tội gì? Lăng trì xử tử, chu di cửu tộc. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên phế vật này tuyệt đối không thể là điện chủ Võ Thần Điện. Đây nhất định là các ngươi tìm diễn viên đến. Ngươi tên phế vật này còn dám mạo danh điện chủ Võ Thần Điện, dám chĩa súng vào điện chủ. Chán sống. Nếu ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, ta chính là vua của đại hạ. Ngươi tên phế vật này, ngươi chẳng phải là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chẳng phải ngươi võ công cao cường sao? Sao cơ? Ta chĩa súng vào ngươi, ngươi liền không dám động đậy nữa. Không động, không phải vì không dám, mà là bởi vì khinh thường. Ngươi đang tìm đường bỏ mạng. Ngươi đến cả đạn cũng không có. Chuyện này không thể nào. Định lấy mạng ta bằng cách nào? Ngươi chán sống. Tên phế vật này không chỉ mạo danh điện chủ Võ Thần Điện, còn đánh dụng hết răng của Trần Đại Thiếu. Thật là to gan lớn mật. Lần này cho dù là Diệp đại tiểu thư có được vị đại nhân kia của Võ Thần Điện yêu ái đến đâu, e rằng cũng sẽ bị liên lụy cho mà xem. Vương Hạo, ngươi làm loạn đủ chưa? Ngươi còn tiếp tục như vậy, đừng nói là ngươi, cho dù là Diệp gia ta cũng khó tránh khỏi liên lụy. Vương Hạo, nếu bây giờ ngươi rời đi, ta còn có thể nói giúp ngươi vài câu. Ta chính là Vương. Hà cớ gì cần người khác che chở? Điên rồi. Ngươi tên điên này. Ta, Diệp Khuynh Thành, đi theo ngươi 3 năm, ta thật sự là mù mắt rồi. Câu này nên là ta nói mới phải. Là ta mù mắt rồi. Vốn dĩ tất cả những điều này đều là ta chuẩn bị cho ngươi. Tốt, bây giờ ngươi tự tay hủy hoại tất cả. Nó đã không còn thuộc về ngươi nữa. Cái gì mà đại hạ ảnh hậu, còn cả Phượng Quan này nữa, ngươi căn bản không xứng. Cái thứ danh lưu kim tháp mà ngươi nói đáng là cái thá gì? Ta bây giờ đang đứng ở đây, ai dám lấy mạng ta? Đó là thị trưởng viên chuẩn bị cho Diệp tiểu thư và vị đại nhân kia. Ta không ngờ trong cuộc đời này lại có thể thấy được có người dám đại náo Lăng Tiêu Điện. Xong rồi, tất cả đều xong rồi. Ngươi đã hủy hoại tất cả. Nếu Võ Thần Điện nổi giận, toàn bộ Thiên Hải sẽ không còn tồn tại nữa. Nếu Võ Thần Điện thật sự nổi giận, chẳng phải những người chúng ta đều sẽ bị liên lụy sao? Biết thế này thì đã không đến cái buổi tiệc lăng tiêu quỷ quái này rồi. Nếu không muốn Võ Thần Điện truy cứu thì phải để tên phế vật này tự kết liễu, lấy cái mạng tạ tội. Vương Hạo, ngươi còn chưa lấy mạng tạ tội sao? Chẳng lẽ ngươi muốn để tất cả mọi người đều phải bỏ mạng theo ngươi sao? Câu này từ miệng ngươi nói ra, quả thật là có phong vị khác. Đáng lẽ lúc trước ta không nên cứu ngươi. Đến bây giờ rồi, ngươi còn nói những lời khoác lác như vậy. Ngươi nói ngươi cứu ta, bằng chứng đâu? Không cần chứng minh. Hôm đó ta tận mắt chứng kiến, chính là Vương Hạo đã cứu ngươi. Là đại tiểu thư Nam Cung gia ở Kinh Thành, Nam Cung Tuyết. Nam Cung tiểu thư đến đây làm gì? Chẳng lẽ lại đến tham dự yến tiệc? Diệp Khuynh Thành, không tồi, quả có vài phần tư sắc, chỉ là quá ngu muội. Ta đưa ngươi đi. Ngươi đưa không đi được, Nam Cung gia cũng đưa không đi được. Hắn là tội nhân của Võ Thần Điện. Cái Nam Cung gia này tuy là có chút thực lực, nhưng đối với Võ Thần Điện mà nói vẫn là xa vời vợi. Vương Hạo tự cho là mình có Nam Cung gia chống lưng, ở Lăng Tiêu Thịnh Yến làm loạn, nhưng trên thực tế hắn là đang đem Nam Cung gia đặt trên lửa nướng. Đại tiểu thư, đây dù sao cũng là yến tiệc của Võ Thần Điện, nếu đắc tội Võ Thần Điện, buông tay. Đa tạ hảo ý của ngươi, nhưng ta đã nói rồi, ta không cần ai che chở cả.
Bọn họ còn bao lâu nữa đến? 3 phút nữa sẽ đến ngay. Được, ta sẽ cho các ngươi xem cái võ thần điện này có thể làm gì được ta. Đại tiểu thư, vương gia khí thiếu này cuồng vọng như vậy, ngài vì sao còn muốn đem Nam Cung gia cuốn vào trong đó, để hắn tự sinh tự diệt là được rồi. Vậy chuyện sau này của Nam Cung gia đều do ngươi làm chủ, thế nào? Tiểu nhân không dám. Tiểu nhân chỉ là lo lắng võ thần điện bên kia. Vương Hạo, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Cho dù ngươi có thân thủ chiến thần, nhưng ngươi chọc giận dù sao cũng là võ thần điện. Nếu vị kia thật sự trách tội xuống, ngươi dù có 10 cái mạng cũng không đủ để ngươi bỏ mạng. Lát nữa nếu hắn thật sự cùng võ thần điện nổi lên xung đột, lập tức đưa Vương Hạo đi. Đại tiểu thư, người võ thần điện, Thanh Long chiến thần đến. Thị trưởng đại nhân đến. Vậy mà là Thanh Long chiến thần. Đây chính là tồn tại dưới một người trên vạn người trong võ thần điện. Chẳng lẽ nhìn chúng Diệp tiểu thư thật sự là vị kia? Hy vọng chuyện vừa rồi xảy ra đừng giận chó đánh mèo lên tất cả mọi người ở đây. Nếu không, Vương Hạo, Thanh Long chiến thần và thị trưởng đại nhân đến rồi. Ngươi có từng hối hận? Hối hận? Ta tại sao phải hối hận? Chỉ Nhược, vâng. Hôm nay ta cứ ngồi ở đây xem vị viên thị trưởng trong miệng ngươi và Thanh Long đại nhân sẽ trừng phạt ta như thế nào. Yến tiệc này chẳng lẽ đã xảy ra chuyện gì sao? Sao mọi người đều tụ tập ở đây vậy? Chẳng lẽ là có người ở yến tiệc do bản thị trưởng chuẩn bị gây rối sao? Cút sang một bên. Nửa ngày không nói ra được cái gì. Đúng là làm Thanh Long chiến thần chê cười. Cút sang một bên cho ta. Tham kiến thị trưởng đại nhân. Triệu Hồng Thần, ngươi nói xem, đây là chuyện gì vậy? Thị trưởng đại nhân, phá hoại yến tiệc hôm nay cũng như đánh Trần Thiếu bị thương đều là cùng một người. Hỗn xược, rốt cuộc là kẻ nào lại dám to gan như vậy? Là tên phế tế nhà họ Diệp đó. Vương Hạo, ta đã sớm nhắc nhở ngươi rồi, là chính ngươi không nghe. Bây giờ Thanh Long đại nhân và thị trưởng đại nhân chắc chắn sẽ không bỏ qua cho ngươi. Ta thấy ngươi vẫn nên giống như một nam nhân, tự mình gánh chịu tất cả đi. Vậy sao? Viên Điển Chính, cái gì? Ngươi vậy mà dám trực tiếp gọi tên của thị trưởng đại nhân? Ta có gì không dám. Thị trưởng đại nhân chính là tên phế vật đó, phá hỏng buổi dạ yến hôm nay. Kính xin thị trưởng đại nhân nhất định phải nghiêm trị hắn, trả lại cho Thiên Hải một mảnh an bình. Cút sang một bên. Thị trưởng đại nhân, ngài có phải mắng nhầm người rồi không? Kẻ phá hỏng dạ yến này là hắn ta mà. Câm miệng cho ta. Ngươi mà còn nói thêm một câu nữa, ta sẽ cho nhà họ Triệu bốc hơi khỏi nhân gian. Thị trưởng đại nhân. Thanh Long chiến thần, tôi và tên phế vật này đã hủy hôn ước rồi. Những gì hắn làm hôm nay không liên quan gì đến nhà họ Diệp tôi. Mong rằng đừng liên lụy đến những người khác. Diệp tiểu thư, mọi người có phải hiểu lầm gì đó không? Thị trưởng đại nhân, Thanh Long chiến thần, tôi nghe nói hai vị muốn tru sát tôi ở đây. Tôi Thanh Long chiến thần, thị trưởng đại nhân, tuy Vương Hạo là chồng trước của tôi, nhưng tôi và hắn chưa từng vượt qua ranh giới đó. Tôi đến nay vẫn còn trong trắng. Vậy nên xin hai vị đừng bận tâm, tôi sẽ trực tiếp tru sát hắn. Vị đại nhân này rốt cuộc đang giở trò gì vậy? Nếu tôi nói sai, chẳng lẽ sẽ mất đầu sao? Chuyện tru sát này hay là để sau hãy nói. Cũng đúng, để tránh cho đám rác rưởi này ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người. Thanh Long chiến thần, xin hỏi điện chủ khi nào đến vậy? Điện chủ đại nhân sẽ không đến nữa. Cái gì? Lăng Tiêu Thịnh yến này chẳng phải vốn là chuẩn bị cho điện chủ sao? Chẳng lẽ Vương Hạo làm loạn như vậy cho nên điện chủ mới không đến sao? Nhất định là điện chủ đại nhân bị tên chồng trước của tôi làm ảnh hưởng tâm trạng nên mới không đến. Kính xin hai vị đại nhân ra tay đi. Mời Thanh Long chiến thần ra tay. Thanh Long chiến thần, Vương Hạo hắn tuy có chút ăn nói hàm hồ, nhưng cũng coi như là sự việc có nguyên nhân. Mong rằng Thanh Long chiến thần nể mặt Nam Cung gia tôi, tha cho hắn một mạng được không? Điện chủ, rốt cuộc đây là đang diễn trò gì vậy? Biết thế, hôm nay tôi đã không đến. Nếu Thanh Long chiến thần không nói gì,
tôi sẽ coi như ngài ngầm đồng ý. Đa tạ. Đi nhanh. Chờ đã, Nam Cung tiểu thư, cô chẳng lẽ muốn vì tên phế vật này mà đắc tội với Võ Thần Điện sao? Đáng giá sao? Nếu Diệp tiểu thư không cần, cớ gì phải hủy hoại chứ? Ngươi, nếu lời đã nói đến mức này, vậy ta phải hảo tâm nhắc nhở ngươi một câu. Hiện giờ, ngươi chỉ là được điện chủ sủng ái. Muốn dạy dỗ ta, cứ đợi đến khi ngươi trở thành điện chủ phu nhân chân chính rồi hãy nói. Chúng ta đi. Thanh Long đại nhân, ngài cứ để bọn họ đi như vậy sao? Yên tâm đi, kẻ đắc tội điện chủ sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Thị trưởng đại nhân, nữ chính bộ phim của tôi, điện chủ và Diệp Khuynh Thành này hình như đã đoạn tuyệt rồi. Nếu đã vậy, ta cũng chẳng cần phải nịnh bợ nhà họ Diệp nữa. Việc này bàn sau đi. Mời. Còn nói là phim bom tấn, sao lại mất rồi? Sao có cảm giác nhà họ Diệp thất sủng rồi nhỉ? Vương Hạo đáng ghét, đều tại ngươi. Nếu không phải tại ngươi, bây giờ ta đã được cắt băng khánh thành cùng điện chủ rồi. Alo. Tôi biết rồi, tôi sẽ lập tức khởi hành đến kinh thành. Điện chủ, tôi biết ngài không bỏ rơi tôi. Vương Hạo, những gì ta đã nói với ngươi trước đây, ngươi đều nhớ chứ? Nhớ rồi, hôm nay những người đến tham dự yến tiệc này, bất kể là thân phận hay địa vị, đều không thể so sánh với Thiên Hải Thịnh Yến trước đó. Hơn nữa hôm nay ngươi vào đó, đại diện chính là Nam Cung gia của ta. Ngươi ngàn vạn lần đừng có gây ra chuyện gì. Ngươi yên tâm, ta đều nhớ rồi. Đi thôi. Chúng tôi được mời đến tham dự yến tiệc. Mời. Anh ta đi cùng tôi. Xin lỗi, vị tiên sinh này, không có thiệp mời, không được vào. Vương Sâm bảo ngươi làm vậy phải không? Tiên sinh, ngài nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu lắm. Vẫn mong ngài hợp tác với công việc của tôi. Vương Sâm, thủ đoạn của ngươi có phần quá ấu trĩ rồi đấy. Vậy nếu ta nhất định phải vào thì sao? Tiểu tử, ngươi thật sự quá buồn cười. Đây chính là yến tiệc do Võ Thần Điện tổ chức. Đừng nói là đại hạ, cho dù là toàn thế giới cũng chưa có mấy kẻ dám tự tiện xông vào. Ta không tin, ta muốn thử xem. Vương Hạo, ngươi đã đáp ứng ta sẽ không gây chuyện mà. Ta không gây chuyện, là hắn gây sự trước. Đừng lo, việc này ta sẽ giải quyết thay ngươi. Xin chào, tôi là Nam Cung Tuyết đến từ Nam Cung gia. Còn vị này là vị hôn phu của tôi. Chuyến đi này cũng khá gấp gáp, vẫn chưa kịp xin thiếp mời. Ngài xem, có thể tạo điều kiện được không? Nam Cung gia là một trong 3 đại gia tộc ở kinh thành. Ta nghĩ trong thẻ này của Nam Cung tiểu thư chắc hẳn có không ít tiền đâu. Chỉ 200 vạn mà thôi, một chút tâm ý nhỏ. Nam Cung tiểu thư, cô đang nghi ngờ đạo đức nghề nghiệp của tôi sao? Hôm nay ta nhất định không cho hắn vào. Ta xem các ngươi có thể làm gì được ta. Ngươi xem kìa. Nói đạo lý với loại người này không thông đâu. Hay là để ta muốn xem thử ta có thể vào được hay không. Ta muốn xem thử ngươi có thể làm gì được ta. Tiểu tử, dám đánh ta. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ở đây là Võ Thần Điện tổ chức yến tiệc. Ngươi làm như vậy chính là đang khiêu khích Võ Thần Điện đấy. Ta nói cho ngươi biết, Vương Sâm không đại diện được cho Võ Thần Điện, ngươi cũng không đại diện được cho Võ Thần Điện. Ta vẫn muốn xem thử ta cứ vào đấy thì có thể làm gì được ta. Người đâu? Có người tự tiện xông vào hiện trường yến tiệc. Vương Hạo, ngươi đã hứa với ta sẽ không làm loạn mà. Nếu Vương Sâm đã mời Bát Phương danh lưu thì hắn sẽ không tùy tiện động thủ với ta ở đây. Ngươi yên tâm đi, ngươi ở đây đợi ta một lát, ta đi làm chút việc khác. Người đâu? Ngươi đang nói chuyện với ta sao? Nói nhảm, không nói với ngươi thì nói với ai? Nam Cung gia ta được mời đến tham dự yến tiệc. Cho dù Võ Thần Điện các ngươi có mạnh đến đâu thì cũng không đến lượt một tên như ngươi chỉ tay múa chân với ta. Đi thôi. Hắn nhất định đã đi vào hậu trường rồi. Vương Hạo, lần này ngươi sẽ phá cục ra sao? Thiếu gia,
Danh lưu đại hạ đều đã đến hiện trường yến tiệc. Được, ta biết rồi. Vương Sâm, đều là huynh đệ cả. Ngay cả cửa yến tiệc cũng không cho ta vào. Không thích hợp lắm đâu. Đường ca, những điều huynh nói, đệ làm sao mà hiểu được. Nếu ngươi có thể đến yến tiệc này, chắc chắn ngươi sẽ tỏa sáng rực rỡ. Ta còn đang mong ngươi đến. Hắn nhất định ở đây. Điện chủ, không biết ngài ở đây. Có chuyện gì? Là hắn. Hắn ta gây rối ở đây, còn tự tiện xông vào yến hội. Ta đến để bắt hắn. Ngươi nói hắn? Hắn là đại thiếu gia vương gia của ta. Ngươi nói hắn gây rối? Điện chủ, ta không biết thân phận này của hắn. Con chó không nhận ra chủ nhân, giữ lại cũng vô dụng. Đại ca, ta làm vậy, huynh hài lòng chứ? Vương Sâm, xem ra mấy năm nay huynh đã bồi dưỡng được không ít người của mình. So với Đường ca còn kém xa lắm. Dù sao Đường ca cũng là điện chủ của Võ Thần Điện. Vương Sâm, người rốt cuộc có ý gì? Không có gì, ta chỉ muốn giúp Đường ca chia sẻ một chút ưu phiền, diệt trừ Minh Sát Điện. Vậy sao? Đường ca vì đại hạ mà bôn ba, vì thiên hạ bá tánh mà ngày đêm lo nghĩ. Ta là Đường đệ, không phải càng nên ra một phần sức lực sao? Thế nhưng sao ta lại nghe nói Diệp Khuynh Thành này đã đến nhà ngươi trước nhỉ? Quả nhiên, chuyện gì cũng không qua mắt được Đường ca. Đúng rồi, Diệp Khuynh Thành đó tuy là minh tinh hạng 3, nhưng mà xét về dung mạo chẳng kém gì hạng nhất. À đúng rồi, cô ta vẫn còn là lần đầu, nhiều chuyện phải để ta dạy. Kích thích khỏi nói. Ngươi chán sống. Đường ca, đừng giận mà. Huynh và Diệp Khuynh Thành không phải đã ly hôn rồi sao? Huynh có lựa chọn của huynh, cô ta cũng có lựa chọn của cô ta. Lựa chọn của cô ta là trở thành thiên hậu của đại hạ. Còn huynh ở Diệp gia 3 năm cũng chưa từng giúp cô ta đạt đến vị trí đó. Còn ta thì khác. Sau yến tiệc này, ta sẽ giúp cô ta trở thành tam kê ảnh hậu của đại hạ. Cho nên, Đường ca, lựa chọn vẫn phải tự mình làm. Ta nhớ, huynh và cô ta trước đây không phải ở yến tiệc Thiên Hải bất hòa mà tan sao? Đường ca, chúng ta là huynh đệ. Huynh sẽ không vì một nữ nhân mà làm gì ta chứ? À đúng rồi, Diệp Khuynh Thành đó chắc sắp đến yến hội rồi nhỉ? Đường ca nếu không tin, có thể tự mình đi hỏi cô ta. Nếu cô ta không muốn, ta tuyệt đối không ép buộc. À phải rồi, Diệp Khuynh Thành, cô ta kêu như thế nào nhỉ? Điện chủ, dùng sức. Đường ca, huynh xem trí nhớ của ta này. Cô ta suýt nữa tưởng ta là điện chủ Võ Thần Điện thật rồi. Đường ca, xem ra ở Diệp gia 3 năm làm rể đã mài mòn không ít tài năng của huynh. Nhưng Đường đệ ta bây giờ cũng giống huynh, đã đạt đến cái cảnh giới siêu phàm rồi. Ngươi bây giờ không thể hại ta. Nói với Đường ca nhiều như vậy rồi, yến tiệc này sắp bắt đầu. Vậy ta xin phép không tiếp Đường ca nữa, nhường đường. Cảnh giới siêu phàm. Vương Sâm, người tốt nhất đừng có dính líu gì đến Minh Sát Điện. Nếu không... Thiếu gia, tay của ngươi, tay. Không sao. Vương Hạo dù mạnh đến đâu thì hắn cũng chỉ là một người.
Đợi ta diệt triệt để võ thần điện của hắn. Hắn có lợi hại đến mấy cũng vô dụng. Hơn nữa, từ nay về sau, ta mới là người của đại hạ này, được vạn người chú mục, điện chủ võ thần điện. Đây chính là điện chủ võ thần điện sao? Lại trẻ như vậy. Hắn đâu chỉ là điện chủ võ thần điện, hắn cũng là người thừa kế vương gia ở kinh thành. Chỉ với hai thân phận này, đừng nói là đại hạ, dù là trên toàn cầu, cũng sẽ không có ai có thể đứng trên uy quyền của hắn. Điện chủ, đi thôi, ta đưa ngươi lên đài. Được. Đây chắc hẳn là điện chủ phu nhân. Diệp Khuynh Thành này, ta nghe nói nàng đã có chồng rồi. Ở cùng điện chủ võ thần điện như thế này, liệu có khó giải thích không? Ngươi vừa đi tìm hắn. Vậy mâu thuẫn giữa ngươi và võ thần điện đã được giải quyết rồi sao? Võ thần điện. Cũng đúng. Ngươi và Vương Sâm này dù sao cũng là đường huynh đệ mà. Trong một nhà thì có khúc mắc nào không gỡ bỏ được. Ta cũng biết điện chủ võ thần điện này là người nhà họ Vương các ngươi rồi. Ta mới hiểu hôm đó ở Thiên Hải Thịnh Yến, tại sao ngươi lại dám làm như vậy. Nếu là võ thần điện thì mâu thuẫn hẳn là mới bắt đầu. Hoan nghênh các vị bận rộn trăm công nghìn việc vẫn đến tham dự yến tiệc lần này. Tại đây, tôi xin kính chư vị một ly. Kính điện chủ. Chắc hẳn mọi người đều đã biết mục đích của buổi yến tiệc này rồi chứ. Điện chủ cứ yên tâm, bọn chuột nhất Minh Sát Điện kia dám cả gan xuất hiện trở lại thì chúng tôi nhất định sẽ dốc toàn lực hỗ trợ điện chủ. Lần này nhất định sẽ tóm gọn Minh Sát Điện vào lưới. Đúng vậy, Minh Sát Điện chính là thế lực tà ác nhất thế gian. Lần này chúng ta nhất định không để chúng còn sót lại trên đời. Mọi người, chuyện tiêu diệt Minh Sát Điện hôm nay chúng ta tạm thời không nhắc đến. Thật ra hôm nay còn một việc nữa muốn tuyên bố với mọi người. Ta và Khuynh Thành nhất kiến trung tình. Vậy nên tôi định đầu tư 100 tỷ để lăng xê Khuynh Thành trở thành tam kê ảnh hậu hàng đầu đại hạ. Diệp Khuynh Thành nhà họ Diệp ở Thiên Hải lại có vận may lớn đến vậy, được điện chủ quan tâm săn sóc. Điện chủ nói vậy là có chuyện vui rồi. Vậy khi nào mới mời mọi người uống rượu mừng đây? Vậy thì cứ chiều hắn lấy võ thần giới ra cho hắn xem. Điện chủ, đợi tên phế vật này xem xong võ thần giới, tiểu nhân nguyện thay điện chủ lấy mạng tên vô sỉ này. Thật ra thì võ thần giới của ta đã bị mất từ 3 năm trước rồi. Mất rồi? Là mất rồi? Hay là không có? Đường ca, ý huynh là sao? Ngươi không có? Ta có. Cái gì? Chẳng lẽ Vương Hạo mới là điện chủ võ thần điện thật sự? Võ thần giới sao lại ở trong tay tên phế vật đó? Chẳng lẽ những gì Vương Hạo nói đều là thật? Võ thần giới ở trong tay hắn. Chẳng lẽ Vương Sâm lừa chúng ta? Kịch tính. Thật kịch tính. Mọi người đều bị tên Vương Hạo này lừa rồi. Vương thiếu gia, người nói vậy là sao? Mọi người, ta vừa nói rồi, nó đã mất từ 3 năm trước. Lúc đó ta chưa từng nghi ngờ vị Đường huynh này. Ai ngờ hắn không nhịn được, tự mình nhảy ra. Chẳng lẽ ý ngươi là ngươi mới là điện chủ thật sự? Hắn ta trộm giới chỉ của ngươi. Chính xác. Đúng, nhất định là vậy. Hắn ta không thể nào là
Điện chủ Võ Thần Điện. Nhất định là hắn ta đã trộm võ thần giới của điện chủ. Vương Hạo, người đồ phế vật, không chỉ dám mạo danh điện chủ, còn dám trộm luôn cả võ thần giới của điện chủ. Diệp Khuynh Thành, ngươi đúng là vô phương cứu chữa. Ngươi chẳng qua là khẳng định điện chủ để tâm huyết mạch chi thân của các ngươi, không dám động thủ phải không? Điện chủ, Diệp gia Diệp Khuynh Thành nguyện thay mặt điện chủ tru sát tên vô sỉ chi đồ mạo danh lừa đời này. Diệp Khuynh Thành này chính là vợ cũ của Vương Hạo. Ngay cả cô ta cũng nói Vương Hạo không phải điện chủ. Vậy Vương Hạo tất nhiên không phải điện chủ rồi. Không được, ta phải nhanh chóng chọn phe, nếu không chỗ tốt đều bị Thiên Hải Diệp gia lấy mất. Điện chủ, Kinh Thành hứa ra nguyện xuất thủ tru sát tên giặc này. Điện chủ, Lôi Đình Tông cũng nguyện tru sát tên giặc này. Còn có ta, Thiên Thành Môn, Đoạt Phách Điện, cảm tạ hảo ý của chư vị. Nhưng mà vị Đường huynh này của ta không phải muốn ta chứng minh bản thân là Võ Thần Điện điện chủ sao? Chuyện này kỳ thực rất đơn giản mà. Chẳng lẽ điện chủ không cần võ thần giới cũng có thể chứng minh thân phận của mình? Đúng vậy. Thanh Long chiến thần đến. Vị Thanh Long chiến thần này ở Võ Thần Điện là nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Lôi Đình Tông ta và hắn tuy chỉ có duyên gặp mặt một lần, nhưng ta dám chắc chắn đây chính là bản tôn của hắn. Thanh Long bái kiến điện chủ đại nhân. Đường huynh, hiện tại ta có thể chứng minh bản thân là Võ Thần Điện điện chủ rồi chứ? Thanh Long, ngươi, Vương Hạo, ngươi tuy rằng với điện chủ có huyết mạch chi thân, nhưng ngươi mạo danh Võ Thần Điện điện chủ là đại kỵ. Cũng may điện chủ khai ân, nếu không ngươi đã sớm thân thủ dị xứ rồi. Ta khuyên ngươi vẫn nên tự biết thân biết phận. Đường huynh, ngươi hiện tại còn có gì để nói sao? Nếu Thanh Long chiến thần đã chứng minh Vương Hạo là Võ Thần Điện điện chủ, vậy trò hề này cũng nên kết thúc rồi. Đúng vậy. Vị Thanh Long chiến thần này tuy rằng là tồn tại rất thần bí, nhưng hắn và Võ Thần Điện điện chủ là tồn tại rất thân thiết, cho nên lời hắn nói nhất định không phải nói dối. Vậy bây giờ đã rõ ràng rồi. Tên Vương Hạo này chính là tên đại bịt bợm chính hiệu. Nếu không còn gì để nói, vậy bảo tọa điện chủ này ta liền an tọa. Chúng thần bái kiến điện chủ. Chư vị xin đứng dậy. Đúng rồi, từ tin tức ta nhận được, Đường huynh của ta hình như có dính líu tới Minh Sát Điện đó. Cái gì? Minh Sát Điện? Tên phế vật này lại là người của Minh Sát Điện. Ta vốn định cho hắn thêm một cơ hội, nhưng hắn lại to gan lớn mật, chạy đến đại điện này mạo danh ta. Chư vị, theo ý kiến của các vị, chuyện này nên xử lý như thế nào đây? Lấy mạng hắn đi. Tàn dư của Minh Sát Điện này không thể giữ hắn lại. Điện chủ niệm tình huyết mạch, có vài người lại không tự biết. Theo ta thấy, vẫn là nên xử đi. Lấy mạng hắn đi, dừng tay. Nam Cung tiểu thư, ngươi sẽ không định bảo vệ tên tàn dư của Minh Sát Điện này chứ? Minh Sát Điện chính là thế lực tà ác nhất thế gian. Nam Cung gia tộc các ngươi tuy nói là gia tộc đỉnh cấp của đại hạ, nhưng ngươi muốn giữ lại tên tàn dư này để chống lại toàn bộ thế lực chính phái của đại hạ, e là có chút nằm mơ giữa ban ngày rồi. Hơn nữa, hắn là người mà Võ Thần Điện muốn tru sát đấy. Điện chủ, ta tin tưởng Vương Hạo, hắn nhất định không phải là tàn dư của Minh Sát Điện. Trong chuyện này nhất định có hiểu lầm gì đó. Mong điện chủ nể mặt Nam Cung gia tộc ta, tha cho hắn một mạng. Nam Cung tiểu thư, ý của ngươi là Nam Cung gia tộc các ngươi muốn bảo lãnh Đường huynh của ta không phải người của Minh Sát Điện sao? Phải. Nhà đầu ngốc này lại vì ta công khai đắc tội với nhiều thế lực của đại hạ như vậy. Điện chủ, đừng nghe cô ta nói. Cô ta và tên Vương Hạo kia hoàn toàn là phương chuột đồng. Trước đây ở Thiên Hải Thành, cô ta đã ra mặt vì Vương Hạo, nói Vương Hạo là vị hôn phu của cô ta. Hơn nữa, còn công khai vả mặt Võ Thần Điện. Lúc đó, Thanh Long chiến thần cũng có mặt. Thanh Long chiến thần, có chuyện này sao? Quả thật có chuyện này. Nam Cung tiểu thư, nếu đã như vậy, sự bảo lãnh của Nam Cung gia tộc các ngươi, e rằng mọi người sẽ không tin đâu. Nam Cung tiểu thư, người lúc trước nói ta, Diệp Khuynh Thành, không có tư cách chỉ tay 5 ngón vào ngươi, trừ phi ta trở thành điện chủ phu nhân. Vậy bây giờ ta hỏi ngươi, ta có tư cách này chưa? Nam Cung tiểu thư, nếu ngươi thật sự muốn bảo toàn Đường huynh của ta,
Ta đây có một kế sách vẹn cả đôi đường. Điện chủ, xin cứ nói, Nam Cung tiểu thư. Nếu ta không nhớ nhầm, Nam Cung gia tộc các ngươi và vương gia ta liên hôn. Hình như không nói rõ là vị nào của vương gia ta phải không? Điện chủ, đây là ý gì? Minh sát điện cải tử hoàn sinh lại một lần nữa xuất hiện trước mắt mọi người. Chắc chắn là đã có được thủ đoạn gì đó. Mà Nam Cung gia tộc các ngươi là gia tộc đỉnh thế của đại hạ. Nếu kết thông gia với vương gia ta, vậy thì chúng ta đối phó với Minh sát điện không phải lại thêm vài phần chắc chắn sao? Cái gì? Điện chủ, nếu Nam Cung Tuyết trở thành điện chủ phu nhân, vậy ta thì sao? Khuynh Thành, ta làm vậy đều vì bách tính thiên hạ. Ta nghĩ ngươi sẽ hiểu ta, đúng không? Nam Cung tiểu thư, ngươi thấy thế nào? Điện chủ, ta... Nam Cung tiểu thư, nếu ta không nhớ nhầm, Nam Cung gia tộc các ngươi là liên hôn với vương gia ta. Còn đường huynh của ta đã bị trục xuất khỏi vương gia 3 năm trước rồi. Nói cách khác, hắn ta không còn là người của vương gia chúng ta nữa. Cho nên, người có thể liên hôn với ngươi chỉ có ta, Vương Sâm. Hơn nữa, tất cả mọi người trong đại điện này, ai mà chẳng là bậc nghĩa sĩ lo cho thiên hạ. Trước đại địch Minh sát điện, Nam Cung gia với tư cách là gia tộc đứng đầu đại hạ, chẳng lẽ không nên đứng ra sao? Năm đó ta đã dốc hết sức lực mà vẫn không thể tiêu diệt Minh sát điện. Có thể thấy được Minh sát điện khó đối phó đến mức nào. Ta, Nam Cung tiểu thư, tuy hứa ra ta không bằng Nam Cung gia ngươi, nhưng điện chủ đã nói đến mức này rồi. Nếu ngươi còn từ chối nữa thì e là không ổn lắm đâu. Đúng vậy, Nam Cung tiểu thư, ý của điện chủ đã rất rõ ràng rồi. Ngươi muốn giữ lại tên dương nghiệt này thì ngươi chỉ có thể đồng ý cuộc hôn nhân này. Nam Cung tiểu thư, ta đã nói rất rõ ràng rồi. Ta liên hôn với ngươi chỉ để tiêu diệt Minh sát điện. Sau khi đánh bại Minh sát điện, ta sẽ trả lại tự do cho ngươi ngay. Ngươi đừng nghe hắn ta. Vương Hạo, Nam Cung tiểu thư đang cứu mạng ngươi đấy. Ngươi thật sự nghĩ ta không dám hại ngươi sao? Điện chủ, không cần nói nữa. Ta đồng ý với ngươi. Được, bổn điện chủ tuyên bố, hôn kỳ của ta và Nam Cung Tuyết sẽ sau 3 ngày nữa. Sau khi chư vị uống rượu mừng của ta xong, bổn điện chủ sẽ đích thân xuất chinh, tiêu diệt Minh sát điện. Đường huynh, ta đã nói với huynh rồi. Những thứ của huynh ta sẽ từng thứ một lấy lại. Vương Sâm, vô lễ, dám vô lễ với điện chủ. Thanh Long, ta đã đồng ý với Nam Cung tiểu thư rồi, sẽ không làm khó đường huynh ta nữa. Ngươi đang làm gì vậy? Thuộc hạ biết lỗi rồi. Đúng rồi. Như vậy, coi như là vật về đúng chỗ rồi chứ. Ta khinh, đồ hề nhảy nhót. Chỉ bằng ngươi, tên phế vật này, mà cũng muốn tranh đoạt vương vị với điện chủ chúng ta, đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Vương Hạo, bây giờ ngươi hài lòng rồi chứ? Ta, nếu không phải ngươi hôm nay đến đây làm loạn, ta đâu cần phải gả cho kẻ mình không thích. Kẻ không thích. Ngươi đợi đó. Còn muốn làm gì nữa? Ngươi yên tâm, ta sẽ không để ngươi phải gả cho người ngươi không muốn gả. Vương Hạo, ngươi tỉnh táo lại chút được không? Bây giờ Vương Sâm, hắn ta không chỉ là người thừa kế của vương gia, mà còn là điện chủ của Võ Thần Điện. Đừng nói là ta, ngay cả toàn bộ Nam Cung gia cũng không ai có thể trái ý hắn ta. Ngươi tự mình cũng thấy rồi đấy. Đừng nói là hắn, Vương Sâm, ngay cả Thanh Long chiến thần bên cạnh hắn, đó là những thứ mà ngươi không thể chống đỡ được. Giờ thì ngươi đã bị vương gia khai trừ, thì đừng hòng quay lại tranh giành quyền thế với bọn họ nữa. Trò chơi quyền lực này, ngươi đã bị loại rồi. Trong thẻ này có 1 tỷ,
đủ để ngươi sống thoải mái nửa đời còn lại. Ngươi hãy cầm lấy nó và rời khỏi kinh thành đi. Chỉ khi nào ngươi rời khỏi phạm vi thế lực của Vương Sâm thì hắn mới có thể tha cho ngươi một con đường sống, và ta cũng sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ ngươi. Vương Hạo, hy vọng ngươi thực sự có thể nghe những lời ta nói. Tạm biệt. Vương Sâm. Điện chủ, trước đây thuộc hạ đã phạm nhiều lỗi lầm trong yến tiệc xuất chinh. Chỉ là không biết lão bản hôm nay chuẩn bị vật phẩm tốt gì để lão phu mở rộng tầm mắt đây. Đồ của ta không gấp, xin hãy xem đồ của bằng hữu Võ Thần Điện trước. Cách ngành như cách núi. Hai vị tuy là bằng hữu của Võ Thần Điện, nhưng còn trẻ như vậy thì đã thưởng dám qua được bao nhiêu bảo bối, lại còn dám ở đây lớn tiếng khoác lác. Thật nực cười. Lạc lão, người hà tất phải nhìn người bằng con mắt khác màu, chi bằng xem bảo bối trước đã. Ta ngược lại muốn xem người có bảo bối gì. Đây là một miếng ngọc bội hiện đại làm giả cổ. Tuy chất ngọc không tệ, nhưng giá trị của nó sẽ không vượt quá 10 vạn đồng. Hóa ra chỉ đáng giá 10 vạn đồng. Ta đã đánh giá cao hai vị rồi. Sớm biết như vậy thì ta đã không cần phải lấy ra 3 bảo vật trấn điện của ta rồi. Võ Thần Điện tuy là thế lực phạm vi đứng đầu đại hạ, nhưng thuật nghiệp thì có chuyên môn. Ở tụ bảo các này cũng không phải nơi các ngươi muốn làm càn là có thể làm càn được đâu. Đúng vậy. Một miếng ngọc bội 10 vạn đồng làm sao có thể so với bảo vật của La lão bản được. Nói ra thì ta lại có chút tò mò. Dưới 3 tấm vải đỏ này rốt cuộc có thứ gì đáng sợ tồn tại. Lạc lão, người định giá ngọc bội của ta mà không cần cầm lên tay sao? La lão bản, bảo bối của hai tiểu hữu Võ Thần Điện này tạm thời không đề cập tới nữa, cũng không biết người lấy ra. 3 thứ này là thứ tốt gì? Cũng xin hãy cho lão phu được mở rộng tầm mắt. Kỳ thực trận đánh cược này đến đây là nên kết thúc rồi. Nếu Lạc lão lên tiếng rồi, lại còn có nhiều bằng hữu đến vậy, vậy thì ta sẽ cho chư vị xem bảo bối của ta, La Thành. Đây là đồ sứ xanh trắng thời nguyên. Cho dù là đồ sứ cấp bậc này thì trong cả tụ bảo các cũng không vượt quá một bàn tay. Giá trị của nó ít nhất cũng phải phá ngàn vạn. Cái đĩa sứ này lại đáng giá như vậy sao? La Thành có thể đứng vững ở tụ bảo các, há có thể không có chút bảo bối nào chứ? So ra thì ta càng muốn biết 2 bảo bối còn lại mà hắn chuẩn bị là gì. 2 bảo bối chưa xuất hiện cũng không cần nữa, chỉ 1 đối 1 này là đã phân thắng bại rồi. Không biết 2 vị Võ Thần Điện này sẽ xử lý ra sao. La lão bản, 2 món đồ còn lại cũng xin hãy cho lão phu được xem qua. Được. Chất ngọc trong suốt, không cần nói đến kỹ thuật điêu khắc tuyệt vời. Chỉ riêng chất ngọc này cũng đủ để nghiền nát 99% mỹ ngọc khác. Mà đây còn là loại phỉ thúy, đế vương lục phẩm chất cao nhất. Khối lớn như vậy, giá trị ít nhất cũng phải trên 100 triệu. Mời các vị xem qua. Tranh thật của Đường Dân. Cái gì? Tranh thật của Đường Dân gì cơ? Trong buổi đấu giá có giá khởi điểm trên 100 triệu. Nếu bức tranh này là thật, vậy thì đây quả thật là tranh thật của Đường Dân. Tranh thật của Đường Dân vừa xuất hiện. Nhóc con, người còn lấy gì mà đấu với ta nữa? Là lão bản, Lạc mỗ mạo muội đánh giá bức tranh thật của Đường Dân này 500 triệu. Cái gì? 500 triệu? Cộng thêm 2 món đồ trước đó, tổng cộng sắp đến 1 tỷ rồi. Không ngờ là lão bản lại có thực lực như vậy. Lạc lão quả nhiên là sáng suốt. Trước đó tôi cũng đã tìm rất nhiều nhà thẩm định bảo vật. Cuối cùng giá trung bình tổng hợp là 500 triệu. Vị bằng hữu của Võ Thần Điện này, trước đó ngươi đã từng nói nếu ta thắng, ngươi sẽ mua lại gấp đôi tất cả bảo vật của ta. Ta có 3 cửa hàng,
Tất cả bảo vật cộng lại tổng cộng 820 triệu. Ta bớt cho ngươi một số không? Ngươi đưa ta 1,6 tỷ cũng được. Quẹt thẻ đi. Quẹt thẻ gì chứ? Sao vậy? Võ Thần Điện không dám thua sao? Thua? Ai nói ta thua? Đồ thô lỗ, đầu óc ngu si tứ chi phát triển. Không có kim cương thì đừng có ôm đồ sứ. Lạc lão, ngài là bậc thầy trong giới thẩm định bảo vật, nhưng vãn bối mạo muội hỏi một câu. Ngài thật sự cho rằng ngọc bội của tôi chỉ đáng giá 10 vạn đồng? Vớ vẩn, đây chỉ là một miếng ngọc hiện đại. Lão phu đã nể mặt Võ Thần Điện của ngươi mà nói giá cao rồi. Thì ra Lạc lão cũng có lúc nhìn lầm. Ngươi dám nghi ngờ Lạc lão? Ách ngồi đáy giếng. Ngu ngốc rồi còn ba hoa. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy bảo vật này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu. Linh lực phóng ra ngoài. Linh lực phóng ra ngoài là sao? Ta muốn xem thử. Miếng ngọc chỉ đáng giá 10 vạn đồng này, ngươi làm sao có thể xoay chuyển càn khôn? Linh lực phóng ra ngoài, cường giả chiến thần cảnh bình thường tuyệt đối không làm được. Nhưng cho dù thực lực của kẻ này mạnh đến đâu thì làm sao có thể thay đổi bản chất của ngọc được? Có chút thú vị. Đừng phí công nữa, ngươi. Thanh long hiện hình. Lạc lão, thanh long hiện hình là gì vậy? Thiên địa chí bảo, thường phong ấn một tồn tại mạnh mẽ. Nếu lão hủ không đoán sai, trong miếng ngọc bội này phong ấn một con chân long, sở hữu long linh. Người mang ngọc bội này sẽ được hoàng vận gia thân, con cháu đời sau, trăm năm, ngàn năm, hưng thịnh không ngừng. Lạc lão, đã vậy ngài cũng đã nhìn ra rồi. Vậy ta hỏi ngài, bảo vật của ta đáng giá bao nhiêu? Bảo ngọc như thế này đã khó có thể dùng tiền tài để đo lường rồi. Nếu cứ nhất quyết định giá, há chẳng phải chục tỷ. Chục tỷ đổi lấy con cháu trăm năm nghìn năm, hưng thịnh không dứt. Tôi mà có số tiền này, tôi cũng làm vậy. Ôi mẹ ơi! Lúc đầu tôi hỏi lão già đó, lão già chỉ nói mới có giá 88 vạn thôi. Nếu lúc đó tôi mua nó, là lão bản. Bây giờ thắng thua đã rõ, ông có phải nên thực hiện lời hứa cá cược không? Là mỗ mắt mờ không thấy Thái Sơn. Chúng thần bái kiến sư tôn. Có chuyện gì vậy? Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện thế tục, biết sư tôn đang ở trong tụ bảo các, đặc biệt mời sư tôn đến gặp mặt. Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, gần đây, trước buổi tiệc xuất chinh, Vương Sâm đã thông qua Thanh Long Chiến Thần xác nhận thân phận hiện tại của mình. Trong Võ Thần Điện có tên đó. Còn chưa đến lượt Vương Sâm làm điện chủ. Võ Thần Điện sóng ngầm mãnh liệt. Xem ra có một vở kịch hay sắp diễn ra rồi. Điện chủ, lão đạo sĩ kia đã đi rồi. Chúng ta còn chưa đưa tiền mà. Lão đạo sĩ đó không phải người thường. Hai vị chiến thần. Là lão bản, ý này là sao? Cảm tạ hai vị chiến thần nương tay. Đây là chút lòng thành của La Mỗ, mời hai vị nhận cho. Không cần đâu, hôm nay chúng tôi cũng coi như có chút thu hoạch. Chỉ mong là lão bản sau này khiêm tốn hành sự là được. Vâng vâng. Hai vị, điện chủ Võ Thần Điện bây giờ chắc đang ở buổi đấu giá. Hai vị không đi theo sao? Điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, chính là người thừa kế của vương gia. Vừa rồi còn mua vài thứ ở chỗ tôi, tặng cho vị đại minh tinh. Diệp tiểu thư đi cùng hắn, hơi thú vị đấy. Chỉ nhược thuộc hạ có mặt
Chúng ta đi xem thử, tên đệ đệ tốt của ta lại giở trò gì nữa. Đệ đệ. Điện chủ, ngài xem chiếc vòng này có đẹp không? Đẹp. Vương Hạo. Sao hắn lại đến đây? Điện chủ. Không thấy Vương Sâm đâu cả. Người ta bây giờ là điện chủ. Sao lại đến đại sảnh này chứ? Đương nhiên là ở trong phòng riêng rồi. Vậy chúng ta... Không sao, đợi hắn ta thấy ta. Hắn ta tự nhiên sẽ đến. Tên phế vật Vương Hạo sao lại đến đây? Điện chủ, chẳng phải ngài đã thông báo cho Nam Cung Tuyết bảo Vương Hạo rời khỏi kinh thành rồi sao? Sao hắn ta còn dám nhảy nhót trước mặt ngài? Suy nghĩ của kẻ sắp lìa đời. Ta làm sao mà biết được? Cũng đúng. Điện chủ. Vậy chúng ta đến đại sảnh đi. Hay là ngươi xuống trước đi. Ta lát nữa sẽ đến tìm ngươi. Vâng. Thiếu gia, chúng tôi không tìm thấy môn chủ Không Môn. Nhưng mà, theo ý của đệ tử Không Môn, môn chủ Không Môn hình như không muốn gặp chúng ta. Đưa Diệp Khuynh Thành đến tụ bảo các chỉ là cái cớ. Hơi thú vị đấy. Chúng ta đã biết rõ về Không Môn môn chủ ở trong tụ bảo các này, muốn triệt để lấy mạng Vương Hạo. Lôi kéo Không Môn môn chủ này mới là trọng yếu nhất. Không phải là các ngươi đã nói điều gì không nên nói chứ? Chúng tôi làm theo lời ngài dặn. Đối với Không Môn chi ra đều khách khí, tuyệt không có nửa điểm mạo phạm. Vậy thì kỳ lạ rồi. Vị môn chủ này xưa nay không màng thế sự, hẳn là không biết tôi là Võ Thần Điện điện chủ giả chứ? Lẽ nào là hắn giở trò quỷ? Vương Hạo, sao ngươi lại ở đây? Có phải ngươi biết ta và điện chủ ở đây cố ý tới cản trở chúng ta không? Diệp Khuynh Thành, ngươi đừng có tự cao quá. Điện chủ đã cho Nam Cung Tuyết báo ngươi rời khỏi kinh thành. Thế mà ngươi không nghe lời khuyên. E rằng Nam Cung gia cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Ta ở Thiên Hải đã từng nói, ta không cần bất cứ ai bảo vệ. Đó là do điện chủ nhân từ. Nếu không, e rằng toàn thân ngươi đã cứng ngắc như cái miệng của ngươi rồi. Vô lễ. Đường ca, Khuynh Thành này trước đây dù sao cũng coi như là người đàn bà của huynh. Đã không có được thì cũng không cần phải như vậy chứ. Điện chủ, huynh phải làm chủ cho muội đó. Muội mới nhận được vài hợp đồng đại diện thương hiệu quốc tế. Một trưởng này xuống, sau này muội làm sao ra ngoài gặp người ta đây? Yên tâm đi bảo bối, hôm nay ta nhất định đòi lại công đạo cho nàng. Đường ca, lẽ ra huynh đã rời khỏi kinh thành rồi chứ? Đừng nói là kinh thành, dù là tứ hải bát hoang, ta, Vương Hạo, muốn đi thì đi, muốn ở thì ở. Điện chủ, huynh xem hắn kia, trước mặt huynh mà còn ngông cuồng như vậy. Không sao. Vương Hạo, Thanh Long chiến thần mạnh nhất dưới trướng ngươi đã phản bội. Còn có các chiến thần của Võ Thần Điện đều đã về dưới trướng ta. Hơn nữa, ta còn sắp kết hôn với Nam Cung gia. Đến lúc đó có các thế lực ủng hộ. Ngươi nghĩ thế lực của ngươi còn không? Vậy ngươi còn đến đây làm gì? Thì ra, Không Môn môn chủ không chịu gặp ta là do ngươi giở trò quỷ. Thì ra là vậy. Thì ra lão đạo đó là thiên hạ đệ nhất môn Không Môn môn chủ. Đoán xem, lão già Không Môn đó không chịu quy thuận ta thì cũng tuyệt đối không thể quy thuận ngươi. Ta sắp kết hôn với Nam Cung Tuyết. Đến lúc đó cộng thêm sự ủng hộ của các thế lực, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Ngươi quả thực rất thông minh, nhưng tiếc là dùng sai chỗ rồi. Đúng rồi, còn có Diệp Khuynh Thành nữa. Ngươi vĩnh viễn sẽ không ngờ tới, người đàn bà ngươi hầu hạ 3 năm lại quằn quại dưới thân ta đâu. Đường ca, ta thật sự rất bội phục huynh. Đối mặt với người phụ nữ hiểu điệu như vậy, ngươi làm sao có thể khống chế được bản thân?
Ngươi nói lại lần nữa xem. Sao, ta nói không đúng mà. Vương Hạo, ngươi muốn làm gì? Cũng đúng. Vì loại đàn bà này mà kích động. Không đáng. Thanh Long Chiến Thần hiện tại cũng không có ở đây. Ngươi cũng không có quyền gì mà thao túng Võ Thần Điện nữa. Ta đoán, lần này ngươi đến tụ bảo các là để chọn vài món đồ cất giữ thích hợp, sau đó tặng cho Nam Cung Tuyết, cầu hôn nàng đúng không? Nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây. Hôm nay, ngươi một món cũng không đấu giá được đâu. Vậy thì chúng ta hãy rửa mắt mà đợi. Chư vị, chiếc nhẫn này lai lịch rất lớn. Nghe nói là do Đường Vương Lý Thế Dân đeo. Cái gì? Chiếc nhẫn này lại có lai lịch khủng khiếp như vậy sao? Thật hay giả vậy? Tụ bảo các chúng ta thành lập 100 năm có thừa, chưa từng có một món hàng giả mạo nào. Món hàng này do Lạc lão đích thân giám định. Nếu Lạc lão nói là thật thì chắc chắn là thật rồi. Đừng nói mấy lời thừa thãi nữa, mau ra giá đi. Được, vậy ta không nói nhiều nữa. Giá khởi điểm 500 vạn, 520 vạn, 530 vạn, 600 vạn. Ai đây, dám nâng giá lên 100 vạn? Lại là công tử nhà nào đây? 1000 vạn. Điện chủ, ngay cả tư thế ra giá của ngài cũng đẹp trai như vậy. Đây chẳng phải là thiếu gia nhà họ Vương sao? Hắn không chỉ đơn giản là thiếu gia nhà họ Vương, mà còn là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi có nghe nói không, Vương Sâm đó hiện tại chính là điện chủ của Võ Thần Điện. 1500 vạn, 3000 vạn, 3000 vạn lẻ một, 5000 vạn. Ta đã nói rồi, hôm nay ngươi một món đồ cũng không đấu giá được. Điện chủ, Vương Sâm này có hơi quá kiêu ngạo rồi. Không sao, nếu Đường đệ ta thích thì cho hắn là được. Điện chủ, ngài cũng quá đẹp trai rồi. Xem ra điện chủ đại nhân cũng rất hứng thú với vật này. Nếu đã như vậy, ta tuyên bố vật này thuộc về điện chủ đại nhân. Tốt. Chiếc nhẫn thời Đường này tuy quý giá, nói cho cùng cũng chỉ là cái nhẫn thôi mà. Bỏ ra 5000 vạn mua nó, có hơi bị hớ rồi đấy. Người bớt nói vài câu đi, người không muốn sống nữa hả? Món đồ đấu giá tiếp theo, chắc hẳn mọi người cũng sẽ rất hứng thú. Nghe nói là mũ phượng, do Võ Tắc Thiên, nữ đế duy nhất của Đại Đường từng đội. Điện chủ, người ta muốn cái mũ phượng này. Được. Mũ phượng này Nam Cung Tuyết hẳn sẽ thích. Giá khởi điểm 3000 vạn, 5000 vạn, 8000 vạn. Ai đây? Lại dám ra giá với điện chủ Võ Thần Điện? Cái này thì ngươi không biết rồi. Đây chính là thiếu gia nhà họ Vương, Vương Hạo đại thiếu gia. Chỉ là 3 năm trước, vì đắc tội với nhà họ Vương, bị đuổi ra ngoài rồi. Vậy chẳng phải là tên bỏ đi sao? Dám cả gan với. Đây là chuyện nhà người ta. Bọn tép diêu chúng ta, đừng bình luận. 300 triệu, 1 tỷ. Cái gì vậy thiếu gia? Cái phượng quan đó trên thị trường cũng chỉ đáng 100 triệu thôi. Ngươi hét giá gấp 10 lần. Cái gì? Huống hồ chúng ta hiện tại hết tiền rồi. Tiền của ngươi chẳng phải dùng để mua chuộc các đại gia tộc rồi sao? Quên nói với ngươi rồi, kỳ thật lễ vật cho Nam Cung Tuyết ta đã sớm chuẩn bị xong rồi. Vương Hạo, ngươi dám lừa ta? Không có. Giá chẳng phải tự ngươi kêu sao? Hãy dành cho điện chủ đại nhân tràng pháo tay nhiệt liệt nhất. Đừng vỗ nữa. Điện chủ, người thật tốt, vì khuynh thành mà vung tiền như rác. Cút. Đi đi. Cái gì? Ngươi nói Vương Hạo hắn chưa rời khỏi kinh thành, hắn còn ở tụ bảo các đùa dẫn Vương Sâm. Vâng, đại tiểu thư, Vương Hạo này căn bản là không nghe lời người nói. Này, hắn coi như là đắc tội điện chủ Võ Thần Điện triệt để rồi. Tôi đoán
Sau khi người và điện chủ Võ Thần Điện thành hôn, điện chủ Võ Thần Điện sẽ gây khó dễ cho hắn. Hắn rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Đùa dẫn điện chủ Võ Thần Điện. Hắn tưởng làm vậy là có thể gỡ gạc lại được sao? Hắn chẳng qua là tự đẩy mình vào vực sâu hơn thôi. Đại tiểu thư, người muốn làm gì? Ta tất nhiên là muốn đi tìm Vương Hạo. Ta muốn đích thân đưa hắn rời khỏi kinh thành. Đại tiểu thư, gia chủ có lệnh. Trước đại hôn, cấm túc đại tiểu thư. Ngươi... Đại tiểu thư, lại có chuyện gì? Vương Hạo, nhà họ Vương đến rồi. Hắn đến làm gì? Đến cầu hôn. Cầu hôn? Hắn đúng là hồ đồ mà. Thả ta ra. Ta bây giờ phải đi tìm Gia Gia. Các ngươi nếu còn cản ta, ta sẽ bỏ mạng trước mặt các ngươi. Vương Hạo tiểu hữu, ngươi nói hôm nay ngươi đến làm gì? Cầu hôn. Ta không nghe lầm chứ? Ngươi, một kẻ bị Vương gia đuổi ra khỏi nhà, nói đến Nam Cung gia chúng ta cầu hôn. Vương Hạo, tên phế vật này, ngươi thấy hại Tuyết Nhi của chúng ta chưa đủ sao? Còn dám đến đây? Chư vị, ta Vương Hạo, chuyện ở yến tiệc xuất chinh chúng ta đã biết. Vương Sâm này tuy rằng không phải người lý tưởng nhất của Tuyết Nhi, nhưng so ra hắn cũng là người duy nhất trong đại hạ có thể xứng với Tuyết Nhi. Hơn nữa, hôn thư của Vương Sâm, Nam Cung gia ta đã nhận được rồi. Xong rồi, bây giờ không còn nữa rồi. Hỗn láo, tên phế vật này lại dám trước mặt chúng ta xé hôn thư. Người thật sự coi ta Nam Cung gia không người sao? Đều là chiến thần cảnh thôi. Vị Vương Sâm điện chủ kia nể tình huynh đệ tình nghĩa của các ngươi, cũng không gây khó dễ người quá mức, mà ngươi lại càng thêm ngông cuồng. Nam Cung gia chúng ta cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành. Chúng ta không có bất kỳ lý do nào chiều chuộng cái tính xấu của ngươi. Bá phụ, con nói ra có lẽ người không tin. Tuyết Nhi chỉ khi gả cho con mới có thể có được hạnh phúc thật sự, mà Nam Cung gia cũng sẽ phồn vinh thịnh vượng, thậm chí trở thành đệ nhất gia tộc đại hạ. Ngươi cái tên phế vật này thật sự là nói hưu nói vượn rồi. Động thủ. Nam Cung gia dù sao cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, lại có thể không có nhãn lực như vậy. Nam Cung gia ta đã nhận hôn thư của Vương Sâm, vậy hôn sự này không có... Ngươi tưởng người của Võ Thần Điện ta dễ dàng phản bội ta như vậy sao? Thì ra ngươi và Thanh Long ở Nam Cung gia là đang diễn kịch, mục đích chính là để dụ ta vào chồng. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ với thực lực của mình là có thể đánh bại điện chủ chứ? Bây giờ kết thúc rồi. Vương Hạo, ngươi không thể lấy mạng ta. Nếu ngươi lấy mạng ta thì sẽ không biết những tàn dư khác của Minh Sát Điện. Cái này, danh sách Minh Sát Điện này là từ đâu mà có? Mục đích ta đến đây, thứ nhất là để lấy mạng ngươi, thứ hai là nhân cơ hội này đi tiêu diệt tàn dư của ngươi. Nơi này đúng là hơi tồi tàn, nhưng là do chính ngươi chọn. Danh sách này rốt cuộc ngươi lấy từ đâu ra? Ta sớm nên biết rằng Không Môn không chịu quy phục ta, thì hắn hẳn đã bái nhập dưới trướng ngươi. Ngươi quả thực thông minh, nhưng lại không dùng đúng chỗ. Bây giờ ta tiễn ngươi lên đường, đường ca tốt của ta. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng như vậy là có thể lấy mạng được ta chứ? Ngươi có ý gì? Thiếu gia, đừng ai động, động nữa ta sẽ thích nổ bom. Vương Hạo, nếu ta không lấy mạng ngươi, ta thề không làm người.
Rút lui. Khốn kiếp. Tàn dư của Minh Sát Điện hắn đã bị chúng ta tiêu diệt rồi. Hơn nữa Võ Thần Điện chúng ta đã phát lệnh truy sát hắn. Nhìn khắp đại hạ, đã không còn nơi nào cho hắn dung thân nữa rồi. Cứ để hắn sống lay lắt thêm vài ngày. Chúc mừng điện chủ. Tàn dư Minh Điện đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Sau này, trên đời sẽ không còn thế lực nào có thể sánh ngang với Võ Thần Điện. Võ Thần Điện chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện xưng vương xưng bá. Chỉ mong bách tính thiên hạ đều được tắm mình trong ánh mặt trời. Nói hay lắm, nhưng mà Vương Hạo, hôn lễ của ngươi và Tuyết Nhi, ta và Tuyết Nhi đã bàn bạc xong rồi. Hôn lễ của chúng ta sẽ được tổ chức vào ngày mai. Tốt. Tuyết Nhi, ta sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Vương Hạo hiện đã ban bố lệnh truy sát của Võ Thần Điện. Bây giờ tất cả các thế lực ở đại hạ đều đang tìm chúng ta. Chúng ta đã không còn nơi nào để trốn. Không sao. Sự sa cơ lỡ vận của bổn thiếu gia chỉ là tạm thời. Đợi ta khôi phục lại, nhất định phải bắt Vương Hạo đó cùng toàn bộ Võ Thần Điện phải trả giá bằng máu. Thuộc hạ đương nhiên là tin tưởng thiếu gia. Vương Sâm đã không còn đường lui. Nếu ta lấy mạng hắn rồi đem đến Võ Thần Điện, biết đâu còn có thể đổi lấy một con đường sống. Đúng rồi, trong ba lô của ta còn một ít tiền tài. Người giúp ta lấy nó ra, chúng ta chia nhau. Được. Thiếu gia, Võ Thần Điện treo giải thưởng hậu hĩnh lắm phải không? Vương Hạo, nếu ngươi không để ta sống thì đừng trách ta. Chúc mừng. Đa tạ, cảm tạ. Được, mọi người cứ tiếp tục đi. Được. Phải rồi, ta cũng đi thay y phục. Được, gặp lại sau. Không phải đã nói gặp lại sau sao? Sao lại vội vàng thế? Điện chủ, ngài chuẩn bị xong chưa? Mời tân nương tiến vào. Kỳ lạ, Nam Cung đại tiểu thư sao không ra? Chẳng lẽ không muốn gả cho điện chủ? Ngươi đừng nói bậy. Nam Cung đại tiểu thư và điện chủ rất tâm đầu ý hợp, sao lại không muốn gả chứ? Vậy, ngươi nói đây là chuyện gì? Mời tân nương tiến vào. Ta đi xem sao. Điện chủ đại nhân của ta ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Vương Sâm. Điện chủ đại nhân, ngươi đừng nhìn ta với vẻ mặt đó. Ngươi thật sự chán sống. Minh Sát Điện của ta đã bị ngươi tiêu diệt sạch sẽ. 2 ngày nay ta bị bao nhiêu người truy sát. Vậy thì tại sao ta không tìm vài người mà điện chủ quan tâm chôn cùng ta chứ? Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của Tuyết Nhi, ta nhất định sẽ lột da rút gân ngươi. Vương Hạo, đến lúc này rồi, ngươi còn dám uy hiếp ta? Ngươi thật sự nghĩ rằng ta không dám làm gì Nam Cung Tuyết, phải không? Nam Cung Tuyết quả xứng danh đệ nhất mỹ nhân đại hạ. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Ngươi dám muốn cứu Nam Cung Tuyết thì một mình đến nhà kho lần trước. Trước khi trời tối, nếu ngươi chưa đến thì cứ chờ mà nhặt xác Nam Cung Tuyết đi. Thật không thể tin được. Thật đáng sợ. Vương Sâm lại làm ra chuyện như vậy. Hắn làm thế nào vậy? Không biết. Minh Sát Điện chẳng phải chỉ còn mỗi hắn thôi sao? Đúng vậy. Điện chủ, là thuộc hạ làm việc sai sót để Vương Sâm thừa cơ hội bắt cóc phu nhân. Xin điện chủ trách phạt. Vương Hạo,
Vương Hạo này, ngươi nhất định phải cứu Tuyết Nhi. Tất cả dựa vào ngươi rồi. Còn không mau đi đi. Mọi người yên tâm, ta nhất định sẽ đưa Tuyết Nhi về an toàn. Chư vị, mọi người ở đây chờ một lát, ta đi đón tân nương về. Điện chủ, đây nhất định là âm mưu của Vương Sâm. Hắn nhất định đã sắp xếp tất cả. Ngài bây giờ đi qua e rằng nàng là thê tử của ta, cũng là điện chủ phu nhân của Võ Thần Điện. Ai dám cản ta, xử không tha. Các ngươi không cần đi theo. Nam Cung đại tiểu thư, cô tỉnh rồi. Vương Sâm, ngươi mau thả ta ra. Nếu không Vương Hạo biết, nhất định sẽ không tha cho ngươi. Nam Cung tiểu thư, chúng ta đều là người trưởng thành rồi, đừng nói những lời đùa cợt như vậy. Ngươi đang ở trong tay ta, thì ta còn có một con đường sống. Nếu ta thả ngươi ra, thì Vương Hạo có tha cho ta đường sống không? Nếu hắn thật sự quan tâm đến ngươi, chắc hẳn giờ đã sắp đến rồi. Mỹ nhân thế này, còn phải xem điện chủ của chúng ta có thể làm gì cho ngươi. Vương Sâm, Vương Hạo là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi thật sự nghĩ hắn sẽ để ngươi tùy ý sắp đặt sao? Chưa chắc đâu. Vương Sâm, ngươi đừng sai lầm nữa. Bây giờ dừng tay còn kịp. Ngươi bảo ta dừng tay, thật nực cười. Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn gả cho ta, thì bây giờ cũng chẳng đến nông nỗi này. Đợi Vương Hạo đến, ta sẽ lăng trì hắn ngay trước mặt ngươi. Ngươi muốn lăng trì ai? Đứng yên đó. Đường ca tốt của ta, cuối cùng huynh cũng đến rồi. Yên tâm, thả hai người họ ra, ta sẽ để lại cho ngươi toàn thây. Đường ca, đừng nói đùa nữa. Giấy truy nã đã dán khắp thiên hạ rồi. Nếu ta thả họ ra, chẳng phải sẽ mặc cho huynh xử lý sao? Thôi đi. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói bây giờ huynh đã đạt đến siêu phàm nhập cảnh rồi. Đối phó với ta chẳng khác nào lấy mạng một con gà. Nhưng mà nếu huynh phế bỏ một cánh tay, thì sức mạnh có phải sẽ không bằng ta nữa không? Vương Hạo, hôm nay ta muốn ngươi phế bỏ một cánh tay. Đừng Vương Hạo, ta đồng ý với ngươi. Đừng mà. Vương Hạo. Đường ca ơi là Đường ca, ta phải nói huynh thế nào đây? Vì hai người phụ nữ mà lại phế bỏ một cánh tay của mình. Bớt nói nhảm đi. Ngươi nói ta làm được rồi. Thả hai người họ ra ngay đi. Với cảnh giới siêu phàm nhập thánh hiện tại của huynh, ta căn bản không chắc có thể toàn mạng rời khỏi đây. Cho nên ta vẫn chưa thể thả. Ngươi nuốt lời. Chẳng lẽ không sợ người của Võ Thần Điện sẽ không tha cho ngươi sao? Sợ? Bây giờ ta còn sợ gì nữa? Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn để ta lấy mạng, thì ta đã không ra nông nỗi này. Người thừa kế của Vương gia chỉ có một, là ta Vương Sâm, chứ không phải ngươi. Ngươi thật sự coi trọng hư danh đến vậy sao? Hư danh? Người thừa kế Vương gia và điện chủ Võ Thần Điện, đó đều là vinh dự tối cao của thế giới. Ngươi nói đây là hư danh? Ngươi dám thề với lòng mình là ngươi chưa bao giờ nghĩ đến những thứ này sao? Nếu ta muốn những thứ này, 3 năm trước ta đã không cam tâm rời đi rồi. Đó là bởi vì ngươi đã từng có được, còn ta thì không. Những thứ này vốn dĩ đều nên là của ta. Là ngươi kéo ta xuống, cho nên hôm nay ngươi phải mất. Ta hiểu rồi. Tự đoạn cánh tay chỉ là kế tạm thời. Ngươi muốn ta tự kết liễu ngay tại chỗ phải không? Đúng vậy. Chỉ cần ngươi tự kết liễu tại chỗ, ta sẽ tha cho hai người bọn họ.
Ta lấy cái gì tin ngươi? Vương Hạo, ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Ta không phải đang thương lượng với ngươi. Ngươi nếu còn không tự kết liễu tại chỗ thì đừng trách ta tàn nhẫn. Được. Vương Hạo, đừng mà. Đừng. Ta đồng ý. Vương Hạo. Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Vương Hạo. Không. Vương Hạo ơi Vương Hạo, ngươi thật đúng là kẻ si tình. Nhưng mà điều này thì có ích gì chứ? Sau khi ngươi đi, đám phế vật của Võ Thần Điện căn bản không phải đối thủ của ta. Vương Hạo, ta đã nói với ngươi rồi, tất cả mọi thứ của ngươi ta đều sẽ đoạt lấy. Đáng tiếc, sau khi ngươi đi, ngươi sẽ không còn được thấy ta hành hạ nữ nhân của ngươi như thế nào nữa rồi. Ngươi chắc chắn như vậy sao? Cái gì? Ta vừa rõ ràng thấy ngươi bị đâm xuyên tim rồi mà. Sao ngươi còn sống? Ngươi rốt cuộc là người hay là quỷ? Siêu phàm nhập thánh. Ta không phục. Nếu có kiếp sau, ta hy vọng ngươi làm người tốt. Vương Hạo. Không sao. Ngươi thế nào rồi? Ngươi không sao chứ? Khả năng chữa trị của siêu phàm nhập thánh không phải người thường có thể sánh bằng. Vậy thì tốt rồi. Vương Hạo, xin lỗi. Không sao, ta căn bản không để tâm. Đều qua rồi. Vương Hạo, chúng ta có thể bắt đầu lại từ đầu không? Hôn lễ của chúng tôi vẫn đang diễn ra. Hay là ngươi cùng uống chén rượu mừng? Đi thôi. Xin lỗi. Vương Hạo, là ta đã đánh mất ngươi. Điện chủ vẫn chưa trở về. Không biết có xảy ra chuyện gì không? Khó mà nói. Tuy điện chủ thần công cái thế, nhưng Vương Sâm cũng không phải hạng tầm thường. Thêm nữa là người ta đã có chuẩn bị. Dù sao thì tên bắn lén cũng khó lòng phòng bị. Cha nói xem Vương Hạo này có thể đưa Tuyết Nhi trở về không? Khó mà nói. Tên tiểu tử Vương Hạo đó trọng tình trọng nghĩa, nhưng đôi khi quá trọng tình trọng nghĩa cũng là điểm yếu. Có tin tức gì về điện chủ chưa? Tạm thời vẫn mất liên lạc. Điện chủ, không lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Ngậm cái mỏ quạ của ngươi lại. Chư vị, điện chủ vẫn chưa thấy hồi phủ. Chúng ta e rằng khó mà đợi thêm được nữa. Chuẩn bị đi trước một bước vậy. Phải đó, chúng ta cũng không thể cứ đợi mãi như vậy. Chuyện này xin lỗi, đã để chư vị đợi lâu. Cung nghênh điện chủ. Điện chủ phu nhân.